trong cái tuần đấy rồi. Và bây giờ đến những ngày của đàn ông chúng ta cả nắp có một lần. Ôi chứ thế chứ mẹ mẹ nó còn cố tình bơ đi. Chúc anh mùng 6 tháng 4 vui vẻ, không cần nữa. Ok, chúc mừng thêm, cảm ơn, không cần nữa. Con mất dạy nào kia. Happy birthday, bớt cái mổ mày bớt. Sinh nhật của tao còn những là 2 tháng 20 ngày nữa mà happy birthday cái gì mà birthday. Bớt cái tâm bớt có mà bớt thằng nào chứ không phải bớt thằng này, ok. Không nói chuyện với bọn mày nữa. Tắt comment lên. Ngủ ngon nha. Chúc các mẹ ngủ ngon nha. Chúc các mẹ ngủ ngon. Thôi nè, bật comment lên đi. Cứ bật comment lên đi. Ta chúc và mày ngủ ngon. Cho nó trọn vẹn nghĩa tình. Mất công cái này tao hôn hai phát. Mất công cứ mở comment lên. Ta vừa mở để ra này tắt của ta đi rồi. Mà comment lên. Này tao hôn mất công, tao hôn hai lần. Mất công tao hôn hai lần. Dòng người vội vàng bước qua, chợt như chiếc hôn đi ngủ nha, bye bye. Ngủ ngon nha. Ngủ ngon nha, nhớ là ngủ cho ngon vào. Nhớ chưa? Người nghẹn ngào bước đi. Chúc anh sớm có vợ không tâm thèm. Ngon nha. Bye bye.